Mối tình đơn phương 10 năm của Hứa Khải vỡ òa đúng vào ngày sinh nhật của Đàm Tùng Vận. Đêm Thượng Hải hôm ấy, bầu trời lấp lánh ánh đèn, dòng người nhộn nhịp đổ về trung tâm thành phố, nhưng ở tầng cao nhất của một nhà hàng yên tĩnh bên bờ sông Hoàng Phố, chỉ có một bữa tiệc nhỏ, giản dị nhưng ấm áp, bữa tiệc sinh nhật của Đàm Tùng Vận. Trên bàn là chiếc bánh kem trắng tinh khôi với những cánh hoa hồng đỏ điểm nhẹ trên mặt bánh. Cô gái nhỏ nhắn, mái tóc buông nhẹ, đôi mắt sáng như sao, mỉm cười rạng rỡ khi bạn bè trong giới lần lượt gửi lời chúc mừng. Trong góc phòng, Hứa Khải lặng lẽ đứng nhìn, nụ cười của cô như ánh đèn khiến tim anh khẽ run lên. Anh đã yêu cô từ lâu, không ai biết, không ai hay, chỉ có anh, người luôn đứng sau ống kính, dõi theo từng bước chân của cô, từng lần cô cười, từng khoảnh khắc cô quay lưng bước đi mà anh chẳng dám gọi. Họ quen nhau từ lần hợp tác đầu tiên trong một bộ phim thanh xuân. Khi ấy, Đàm Tùng Vận là nữ diễn viên được yêu mến, còn Hứa Khải mới chỉ là một gương mặt đang nổi. Anh ngưỡng mộ cô không chỉ vì cô xinh đẹp, mà bởi cô có một năng lượng lạ kỳ. Dù quay phim suốt 14 tiếng, cô vẫn luôn cười, luôn động viên cả ekip, không than vãn, không mệt mỏi. Chính nụ cười ấy khiến trái tim anh rung động, nhưng Hứa Khải chưa từng nói ra. Anh chọn cách ở cạnh cô như một người bạn, một đồng nghiệp tốt. Anh pha cà phê giúp cô, che ô cho cô giữa trời mưa, đưa áo khoác cho cô trong những ngày lạnh giá ở phim trường. Cô cảm ơn anh, nhẹ nhàng, vô tư, mà không hề biết rằng mỗi câu cảm ơn ấy lại khiến anh càng thêm thương, thêm khổ. Càng ở cạnh nhau, Hứa Khải càng không thể giấu nổi cảm xúc. Anh bắt đầu nhớ cô vô cớ, mỗi lần điện thoại reo, anh luôn mong là tin nhắn của cô. Anh từng nói với bạn thân, cậu biết không, chỉ cần cô ấy nhắn, anh ăn cơm chưa, là đủ khiến cả ngày của tôi tươi sáng. Thế nhưng, trong giới giải trí, mọi hành động đều bị soi xét. Đàm Tùng Vận luôn giữ khoảng cách để tránh tin đồn, còn Hứa Khải hiểu điều đó hơn ai hết. Anh chỉ có thể âm thầm quan tâm, như cách anh lặng lẽ gửi hoa đến phòng hóa trang của cô vào ngày đầu tiên quay phim, mà không để lại tên, chỉ cô đoán mãi không ra ai đã làm vậy. Đêm ấy, bữa tiệc nhỏ tổ chức trong không gian ấm cúng, mọi người lần lượt nâng ly, chúc cô ngày càng xinh đẹp, thành công. Khi ánh nến sinh nhật được thắp lên, cả khán phòng chìm trong ánh sáng vàng dịu. Đàm Tùng Vận khép mắt, cầu nguyện. Ngay khoảnh khắc đó, Hứa Khải nhìn cô, ánh nhìn như chứa cả thế giới. Anh không biết cô đang cầu gì, nhưng anh biết, điều anh muốn chỉ đơn giản là chỉ mong cô ấy hạnh phúc, dù hạnh phúc ấy không có tôi. Mọi người cười nói rộn ràng, tiếng nhạc vang lên, Đàm Tùng Vận quay sang, mỉm cười gọi Hứa Khải, đến chụp hình chung đi. Anh tiến lại gần, đứng bên cô, mùi hương hoa nhài thoang thoảng từ mái tóc cô khiến tim anh đập loạn. Khi ánh đèn flash lóe lên, anh mỉm cười, nhưng trong nụ cười ấy là cả một nỗi niềm không nói thành lời. Khi mọi người ra về, Hứa Khải đưa cho cô một chiếc hộp nhỏ, gói bằng duy băng trắng. Cô mở ra, bên trong là một chiếc vòng tay bạc khắc dòng chữ nhỏ, dù ở đâu, anh vẫn luôn ở đây. Cô ngẩng đầu nhìn anh, ngạc nhiên, anh khắc câu này sao? Anh chỉ cười nhẹ, một chút lời chúc thôi. Cô không nói gì thêm, chỉ nhìn anh thật lâu. Có lẽ trong tim cô, câu nói ấy cũng khiến cảm xúc dâng tràn, nhưng cô biết, giữa hai người còn nhiều điều chưa thể vượt qua. Họ đều là người của công chúng, đều bị ràng buộc bởi hình ảnh, bởi sự kỳ vọng. Khi tiệc tan, trời bỗng đổ mưa, Hứa Khải cầm ô tiễn cô ra xe, trên con đường ngập ánh đèn, hai người đứng cạnh nhau, tiếng mưa rơi lộp bộp. Khoảnh khắc ấy, anh biết, nếu không nói hôm nay, anh sẽ hối hận cả đời. Anh hít một hơi thật sâu, rồi khẽ nói, giọng run run, Đàm Tùng Vận, anh thích em, từ lâu lắm rồi. Cô sững lại, mưa rơi trên vai, lạnh mà tim lại nóng. Cô quay sang nhìn anh, ánh mắt rối bời giữa bất ngờ và xúc động. Anh, nói gì vậy? Anh nói là anh thích em, mỗi lần thấy em cười, anh không kìm được, mỗi lần em buồn, anh cũng thấy tim mình thắt lại. Anh không cần em phải đáp lại ngay đâu, chỉ là, anh muốn em biết, hôm nay, anh đã không thể giấu nữa. Cô im lặng, tiếng mưa nặng dần, anh vẫn đứng đó, không chờ đợi, chỉ nhìn cô thật lâu. Cuối cùng, cô bước lên xe, khẽ nói một câu, cảm ơn anh, Hứa Khải, nhưng bây giờ, chúng ta vẫn nên là bạn nhé. Cửa xe đóng lại, mưa hòa cùng ánh đèn phản chiếu, tạo thành những vệt sáng mờ ảo. Hứa Khải đứng đó, tay nắm chặt chiếc ô, nhưng lòng trống rỗng. Tình yêu anh dồn nén suốt bao năm, cuối cùng đã được nói ra, nhưng kết thúc lại là một khoảng lặng. Thế nhưng, đó cũng là đỉnh điểm của mối tình đơn phương ấy. Anh không hối tiếc, vì ít nhất, vào sinh nhật của cô, anh đã đủ can đảm để thổ lộ tất cả. Ngày hôm sau, báo chí đăng hình hai người tại bữa tiệc, nụ cười của họ trông vẫn rất tự nhiên. Không ai biết rằng, đêm qua họ đã nói những lời thật lòng nhất. Hứa Khải vẫn giữ thái độ như trước, chuyên nghiệp, lịch thiệp, dịu dàng. Anh không né tránh, cũng không cưỡng cầu. Anh từng nói với bạn thân, tình yêu không phải là chiếm hữu, chỉ cần thấy cô ấy vui là đủ. Đàm Tùng Vận, dẫu không nói ra, nhưng trong lòng cũng có chút dao động. Đôi khi, cô nhìn tin nhắn anh gửi, toàn những lời chúc giản dị, ngủ ngon nhé, quay xong nhớ ăn cơm, mỗi chữ đều khiến tim cô khẽ rung. Hứa Khải lao vào công việc, đóng liên tiếp nhiều dự án.
anh trở nên điềm đạm, chín chắn hơn, trong mỗi vai diễn, người ta nhận ra ánh mắt của anh có chiều sâu lạ lùng, có lẽ bởi trong đó chứa đựng một tình cảm thật, một nỗi nhớ không nguôi. Người hâm mộ nhận ra, anh vẫn luôn nhắc đến cô ấy trong các buổi phỏng vấn, dù không nói tên. Nếu có người khiến tôi thay đổi cách nhìn về tình yêu, đó là một cô gái luôn mỉm cười dù cuộc sống có khó khăn đến đâu. Không ai nghi ngờ, ai cũng biết người anh nói đến là Đàm Tùng Vận. 2 năm sau, họ vô tình gặp lại trong một lễ trao giải lớn. Đàm Tùng Vận lúc này đã là nữ diễn viên hạng A, còn Hứa Khải là tài tử được yêu mến bậc nhất. Khi cô lên sân khấu nhận giải, anh ngồi ở hàng ghế khán giả, ánh mắt vẫn như xưa, nhẹ nhàng, sâu lắng, đầy yêu thương. Khi cô bước xuống, anh tiến đến, trao cho cô bó hoa. Chúc mừng em, cảm ơn anh, cả hai cùng cười, và khán giả vỗ tay vang dội. Khoảnh khắc ấy, không còn ai nhắc đến mối tình đơn phương nữa, bởi ánh mắt của họ đã nói thay tất cả, họ vẫn dành cho nhau một vị trí đặc biệt trong tim. Mối tình đơn phương của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận, dù không trọn vẹn, nhưng lại đẹp đến lạ. Đó là thứ tình cảm không ồn ào, không chiếm hữu, mà chỉ là sự lặng lẽ yêu, lặng lẽ chúc phúc. Trong buổi phỏng vấn gần đây, khi được hỏi nếu quay lại thời điểm sinh nhật của cô ấy năm đó, anh có muốn thay đổi điều gì không? Hứa Khải mỉm cười, không, vì dù có kết quả thế nào, tôi vẫn muốn nói rằng tôi đã từng yêu cô ấy bằng tất cả chân thành, và thế là, cái chuyện ấy khép lại, nhẹ nhàng, sâu lắng, như bản nhạc buồn nhưng đẹp. Một tình yêu không có hồi kết, nhưng mãi là điểm sáng trong trái tim của người từng yêu hết lòng. Mối tình đơn phương của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận vỡ òa đúng vào sinh nhật cô. Tháng 10, trời Bắc Kinh đổ gió nhẹ, trong bữa tiệc sinh nhật nhỏ ấm cúng của Đàm Tùng Vận, mọi ánh đèn đều dịu lại, nhường cho nụ cười rạng rỡ của cô người con gái nhỏ bé nhưng luôn tỏa sáng bằng sự chân thành và dịu dàng. Giữa tiếng chúc tụng, giữa những bó hoa và ánh flash máy ảnh, Hứa Khải bước vào, tay cầm chiếc hộp nhỏ được gói cẩn thận. Anh không nói gì nhiều, chỉ mỉm cười, nhưng đôi mắt lại chứa cả ngàn điều chưa từng thốt ra. Từ lâu, người trong giới đã nghe đồn rằng Hứa Khải yêu đơn phương Đàm Tùng Vận. Anh từng nhiều lần công khai khen cô trên truyền hình, từng lặng lẽ theo dõi mọi dự án, mọi hoạt động của cô. Dù cả hai chỉ nói rằng họ là bạn tốt, nhưng ai cũng cảm nhận được giữa họ tồn tại một sợi dây vô hình mảnh mai nhưng rất thật. Từ khi hợp tác trong bộ phim đầu tiên, Hứa Khải đã nhận ra có những người, chỉ cần họ cười, mình liền không thể rời mắt. Anh ngộ ánh sáng trong đôi mắt Đàm Tùng Vận, thứ ánh sáng vừa ấm, vừa trong, khiến cả trường quay như lắng lại mỗi khi cô cười. Dù lịch trình bận rộn, Hứa Khải vẫn luôn cố gắng xuất hiện ở mọi buổi quảng bá chung, chỉ để được nhìn thấy cô thêm một chút. Trong hậu trường, anh thường pha trà cho cô, giúp cô chỉnh lại váy, hay nhường cho cô phần ghế gần điều hòa. Những hành động nhỏ, giản dị nhưng chất chứa bao quan tâm. Khi Đàm Tùng Vận ho, Hứa Khải là người đầu tiên đưa nước. Khi cô cười nói cùng ekip, anh lặng lẽ nhìn, ánh mắt dịu dàng đến mức khiến ai vô tình bắt gặp cũng phải bối rối. Sinh nhật năm nay của Đàm Tùng Vận được tổ chức kín đáo, chỉ có vài người bạn thân và ekip tin cậy. Không ngờ, trong không gian nhỏ ấy, Hứa Khải xuất hiện. Anh không trong danh sách khách mời nhưng vẫn đến vì muốn tự tay chúc mừng sinh nhật người mình thương. Khi đồng hồ điểm đúng 0 giờ, Hứa Khải tiến đến giữa căn phòng, trên tay là chiếc hộp quà anh đã giữ suốt mấy tháng. Mọi người im lặng, anh nhìn cô, giọng khàn khàn, Tùng Vận, chúc em tuổi mới hạnh phúc, và anh có một điều muốn nói, mà có lẽ đã giấu quá lâu rồi. Cả khán phòng như nín thở. Anh mở chiếc hộp nhỏ, bên trong là một chiếc vòng tay bạc khắc dòng chữ For you, every season of my life. Mỗi mùa trong đời anh đều dành cho em. Giọng anh run nhẹ, nhưng ánh mắt lại kiên định. Anh đã thích em từ rất lâu, từ khi em mỉm cười dưới ánh đèn máy quay. Anh đã từng nghĩ sẽ giấu mãi, nhưng hôm nay sinh nhật em, anh không muốn bỏ lỡ nữa. Đàm Tùng Vận bất ngờ, cô khẽ cắn môi, ánh mắt long lanh. Trong khoảnh khắc ấy, bao lời đồn, bao ánh nhìn, bao nghi hoặc đều tan biến. Chỉ còn hai con người, một người can đảm nói ra điều giấu kín, và một người đang chạm đến xúc động tận cùng. Cô không trả lời ngay, cả căn phòng chìm trong im lặng, chỉ có tiếng nhạc nhẹ vang lên. Nhưng rồi, cô bước đến, khẽ nắm tay anh ngốc thật đấy, sao lại đợi đến tận hôm nay mới nói? Hứa Khải cười, nụ cười nhẹ như gió, nhưng ấm như nắng, vì anh sợ nếu nói sớm hơn, em chưa sẵn sàng. Anh muốn em vui, không muốn em bị áp lực. Câu trả lời khiến cả căn phòng bật tràng pháo tay. Nhiều người trong ekip rơi nước mắt, một người đàn ông dũng cảm dám nói, và một cô gái đủ ấm để đón nhận tình yêu đó không ồn ào, nhưng sâu đến lay động. Từ hôm ấy, truyền thông bắt đầu rộn ràng, fan cặp đôi, Khải Vận, tràn ngập khắp mạng xã hội. Họ không còn trốn tránh khi bị bắt gặp cùng xuất hiện ở sân bay, hay cùng đi ăn tối. Hứa Khải không ngần ngại nắm tay cô giữa phố đông, còn Đàm Tùng Vận cũng mỉm cười, không né tránh. Họ cùng nhau đóng tiếp một dự án mới, nhưng lần này không còn là bạn diễn mà là người thương. Mỗi ánh nhìn, mỗi lời thoại đều thật hơn, sâu hơn, ngọt hơn. Khán giả nói rằng họ đang xem một chuyện tình thật, không còn là phim. Hứa Khải từng nói trong một buổi phỏng vấn, tình yêu không phải là thứ chúng ta có thể lên kế hoạch,
nó đến nhẹ nhàng như hơi thở, và nếu bạn không kịp nắm lấy, nó sẽ trôi qua mất. Anh đã dũng cảm nắm lấy, và kết quả là một mối tình khiến cả giới giải trí rung động. Từ đó, sinh nhật của Đàm Tùng Vận không chỉ là ngày cô bước sang tuổi mới, mà còn là ngày tình yêu của họ được khai sinh, một ngày mà trái tim hai người cuối cùng đã hòa chung nhịp đập. Hứa Khải, người từng trầm lặng, ít nói, này rạng rỡ hơn bao giờ hết. Còn Đàm Tùng Vận, nụ cười của cô dường như càng trong trẻo, hạnh phúc hơn. Tình yêu của họ không ồn ào, không phô trương, nhưng chính sự chân thành, giản dị và dũng cảm ấy khiến công chúng tin rằng giữa làng giải trí đầy thị phi vẫn tồn tại những mối tình đẹp như cổ tích. Anh đã từng yêu em trong im lặng, nhưng hôm nay anh muốn cả thế giới biết, người anh thương là Đàm Tùng Vận. Và thế là, trong ánh đèn ấm áp của buổi tiệc sinh nhật, mối tình đơn phương đã hóa thành câu chuyện tình đẹp nhất năm ấy.